Hôm nay chúng em xin giới thiệu câu chuyện luân hồi có thật của bạn Tường Lam, Trường Chây, đến từ tỉnh Bình Dương, Âu Lạc hay Việt Nam. Tường Lam sinh năm 2018 trong một gia đình lao động giản dị. Theo lời mẹ kể, ngay từ khi chào đời, em đã không thể ăn các món mặn mà chỉ tiếp nhận được thức ăn chay. Bé không có ăn được đồ mặn, chỉ cần nghe mùi thịt cá là bé tanh. Bé ói là phải đi bệnh viện, đi liên tục mấy tháng gì đó. Rồi về ba mẹ cũng buồn khổ lắm, sao mà con mình thì lại kỳ như vậy đó. Rồi không có sức này kia, rồi sau đó thì tức quá cho ăn cháo trắng luôn thì nó ăn tới mấy chén cháo trắng luôn. Xong sau này lớn lên thì bé đi học, bé ăn thì cơm trắng với chuối, chỉ cơm trắng với chuối thôi. Còn lại nếu như mà tất cả cá thịt gì đó là bé không ăn. Dù chỉ ăn cơm trắng với chuối, Tường Lam vẫn khỏe mạnh, tràn đầy năng lượng và luôn giữ gương mặt rạng rỡ, thánh thiện. Việc ăn chay của Tường Lam dường như không chỉ là một lựa chọn về lối sống, mà là một sự thức tỉnh tự nhiên từ sâu trong tâm hồn. Đặc biệt, khi mới 5 tuổi, dù chưa từng được ai hướng dẫn, em đã có thể thuộc lòng nhiều bài kinh Phật dài bằng cả tiếng Âu Lạc hay Việt Nam và tiếng Phạn. Với giọng đọc trẻ thơ trong trẻo, em ngân nga từng câu kinh một cách mạch lạc đến mức khiến người nghe không khỏi kinh ngạc. Nam mô Bạc Già Phật Đế Bệ Sắc Xả Lỗ Lô Hít Lưu Ly Bất Lạc Đà Đắc Ra Sợi Giả Tắc Hai Tiết Ra Gia Hai Đắc Đế Tam Miệu Tam Bột Đà Gia Đát Đại Ca Én Bệ Sắc Hợi Bệ Sắc Bệ Bệ Sắc Xả Tam Một Tiết Tế Tỏ À Tam Một Tiết Tế Tỏ Hoa Tam Một Tiết Tế Tỏ Hoa Tam Một Tiết Tai Nhân Họ Dược Sư Ly Ma Vô Phật. Nhờ ơn Đức Phật xuất hương hãy cứu lấy linh hồn cho con được hết bệnh, được mau tiêu tan hết. Chú Đại Quy là rõ nhất, nhưng mà mình phải rạp cho càng ngày mình sẽ càng tốt hơn và mình sẽ lương thiện hơn. Nam mô Đại Quy Hội Hưởng Phật Bồ Tát, Nam mô Đại Quy Hội Hưởng Phật Bồ Tát, Nam mô Đại Quy Hội Hưởng Phật Bồ Tát. Hiên khổ hiên nhãn luôn lờ Đại Quy Tâm Bà La Ni. Nam mô Hắc Đà Đắc Đà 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 Dạ Gia, Nam mô A Rị Gia Bà Lưu Kiết Đới. Không chỉ thuộc lòng các bài kinh Phật, Tường Lam còn khiến gia đình xúc động khi đưa ra lời khuyên giúp bà ngoại. Lúc ấy đang lâm bệnh nặng, hóa giải nghiệp chướng trong quá khứ do sát sinh gây ra, theo lời kể của mẹ em. Có bữa hôm cách đây khoảng hơn 1 tháng là mẹ chị bệnh á. Mẹ chị bệnh là bác sĩ nói là cái phổi mẹ chị bị đen á, là có thể 1 tuần nữa mẹ chị mất. Mà chị cũng thì nghe gì thì cũng buồn, nhưng sau đó bé Lam nói không, mẹ có thể sinh được. Tại vì những người đó đang chờ bà ngoại con tước ngay cây cầu lận. Đứng sắp hàng, bé nói là đứng sắp hàng từ cây cầu tới nhà là đang chờ ngoại để đòi cái mà bà ngoại từ trước giờ làm cho họ. Họ là ai Lam? Họ là một quan gia. Quan gia. Họ là quan gia chế chủ, nó nói gì đó. Ngày xưa mà ngoại con có đâm con cua làm bún canh cua á. Mấy con cua đó làm sao? Mấy con cua đó nó oán hận quá, nó chịu không nổi. Con nói là con xin các vị thể tha cho bà ngoại con. Và các vị nói là mày hứa phải cho 1.000 ký gạo tao mới tha được. Đó, thì cách đây khoảng 1 tháng trước á là chị với bé Lam đi cho 1.000 ký gạo để cho ngoại hết bệnh, thì nay bác sĩ nói ngoại cũng bớt rồi. Hết đen, phổi của mẹ bình thường. Câu chuyện nhỏ nhưng sâu sắc của Tường Lam mở ra một góc nhìn đầy cảm hứng về lòng từ bi, nghiệp quả và sự kết nối tâm linh vượt ngoài hiểu biết thông thường. Qua tâm hồn thuần khiết của một em bé, chúng ta có thể cảm nhận được rằng tình thương, sự sám hối và những hành động thiện lành có thể hóa giải oan nghiệp sâu xa, và cũng là cách để chữa lành không chỉ cho thân thể mà còn cho cả linh hồn. Phải chăng khả năng ghi nhớ nằm lòng các bài kinh Phật và thấy rõ được nhân quả của hành động sát sinh nơi Tường Lam chính là dấu hiệu của luân hồi, một sự tiếp nối từ một linh hồn từng tu hành trong tiền kiếp. Trong một buổi phỏng vấn vào tháng 12 năm 2023, Tường Lam đã hé lộ những ký ức về kiếp trước của mình và không ngần ngại mô tả cõi Tây Phương Cực Lạc, nơi an lành mà linh hồn em từng an trú. Con là một vị Phật tên là Ngư Lam. Con hiện tại tên là Nguyễn Tường Lam. Sau này con Nguyễn hình Phật rồi tên là Ngư Lam. Tương lai con sẽ hình một vị Phật. Cõi Tây Phương rất là đẹp. Hiện tại hoa sen con đang nở ra rất là đẹp. Đâu? Chỗ nào hoa sen chỗ nào? Đang ở trên đám mây niệm Phật á, đang ở trên cõi Tây Phương. Con là lính của Quan Âm với lại đệ tử của Quan Âm, lính của Quan Âm. Tại Âu
Âu Lạc hay Việt Nam, hiện tượng của bé Tường Lam đã thu hút sự quan tâm rộng rãi từ cộng đồng mạng, bởi họ cảm nhận được sự trong sáng và thiện lành tỏa ra từ tâm hồn thuần khiết của cô bé. Với những hiểu biết tâm linh sâu sắc như thể mang theo từ tiền kiếp, Tường Lam thường khuyên mọi người nên ăn chay để tránh tạo nghiệp sát sinh và hướng đến một cuộc sống từ bi, thanh tịnh. Ăn chay là tốt nhất luôn. Ăn chay là mình không có gặp điều ác, mình sẽ gặp điều thiện. Ai dạy con như vậy? Dạ con tự biết. Tự biết. Dạ. Chắc là con coi trên YouTube đúng không? Dạ không có, con tự biết, trong đầu con suy nghĩ. Thịt đó là mình ăn vô rồi nó sẽ oán hận mình. Con thịt đó nó sẽ đòi thịt của con nấu lại. Mình là hành người súc sinh luôn. Cô bé cũng rất nhạy cảm và đau lòng mỗi khi chứng kiến người xung quanh ăn thịt các loài người thân động vật. Chính tấm lòng nhân hậu và thuần khiết ấy đã chạm đến trái tim của mẹ ruột, khiến cô xúc động và phát nguyện ăn chay trường, đồng hành cùng con trên con đường từ bi. Mấy bạn ăn đồ mặn, còn con ăn đồ chay, con ăn cơm với chuối, còn mấy bạn ăn bún riêu và có thịt ở trong đó, có thịt heo nữa. Rồi bạn ăn cái da của con heo nữa. Rồi con thấy nó đau đớn. Ai đâu? Con heo á. Con heo nó đau quá, nó chịu không nổi. Nó đi rồi mà. Không, nhưng mà bạn con nhãn ăn rồi nó chết luôn rồi. Và con cũng cầu mong cho nó luôn. Cầu mong gì? Cầu mong cho nó được về cõi an lành, là cõi trời á. Còn mấy người ăn thịt heo thì về cõi nào? Không về cõi nào, về cõi địa ngục. Tại địa ngục đó là nhiều người sát sanh những con vật đó rất là đau đớn. Khi mà chặt nó rất là đau đớn. Còn mình mà ăn nó là chắc mình cũng vô địa ngục luôn. Câu chuyện của Tường Lam là một lời nhắc nhở đầy cảm hứng rằng dù linh hồn chúng ta đã từng trải qua bao kiếp sống ở bất kỳ cõi giới nào, thì điểm đến cuối cùng vẫn là sự quay về với chân ngã, nơi hội tụ của lòng từ bi, trí tuệ và ánh sáng nội tâm. Chính bằng lối sống thuần khiết, không sát sinh và biết yêu thương muôn loài, chúng ta mới có thể giải nghiệp, chuyển hóa khổ đau và lan tỏa năng lượng bình an đến những người xung quanh, góp phần làm đẹp cho thế giới này bằng chính sự tỉnh thức của mình.